Xin chào các bạn. Hôm nay nhân tiện chiếc xe của mình nó có vấn đề về cái hệ thống làm mát. Đó là cái két nước nó đã quá cũ, nó bị mọt và đã phải hàn rồi. Đấy. Thì bây giờ cái hiệu quả làm mát nó rất là thấp, mặc dù mình cũng đã thông két rồi. Đấy. Nhưng mà nó hiệu quả nó không cao. Những cái lúc mà đi mà trời mà nắng quá hoặc là mình đi nhanh hơn một chút là nó rất dễ tăng cái nhiệt độ làm mát lên, của cái nước làm mát lên. Do vậy là mình quyết định sẽ thay một cái két nước mới, và két đó mình sẽ đặt ở trên Shopee. Đấy, về và xem thay nó thì nó sẽ như thế nào. Mình sẽ ghi lại cái quá trình mình làm và một số các lưu ý cho các bạn tham khảo. Chuẩn bị cho việc tháo két nước thì một số dụng cụ nó cũng đơn giản thôi. Cái khẩu tuyếp và cái tay tuyếp. Khẩu tuyếp 10 bu lông của mình toàn tuyếp bu lông 10. Thì tu vít để tháo cái hãm, kìm để tháo hãm này, đầu hãm đầu ống nước. Thì có các loại kìm như này thì là nó có khi dễ tháo hơn, tại vì nó há cái miệng to hơn. Cái keo này là cái keo chịu nhiệt các bạn nhé. Một tuyếp như này thì nó khoảng tầm 20-30 nghìn gì đó thôi, nhưng mà nó chịu được nhiệt độ khoảng 250 đến 300 độ C, nó tùy theo từng loại keo. Các bạn cứ đến cái cửa hàng mà bán cái vật tư cơ khí ấy, thì hỏi mua keo chịu nhiệt là người ta bán cho một cái rẻ để làm sạch cái đầu ống này. Và đương nhiên là phải có cái nước làm mát rồi. Đầu tiên mình sẽ tháo cái bầu lọc gió trước này. Có thể dùng một cái tu vít để tháo cái đai, và sau đó dùng tuyếp 10 để tháo 4 con bu lông. Có một cái nắp che ống bô thì nó hơi bị chườm ra ngoài một tí, mình có thể tháo ra để lúc rút cái két lên cho nó thoải mái. Mình sẽ dùng cái kìm há miệng to như thế này để tháo cái đầu kẹp ống nước phía bên dưới ra trước tiên, để cho nước nó chảy ra phía bên dưới. Thì lúc mình tháo cái ống bên trên thì nó không bị lòe xòe nước ra. Trước khi tháo nước ra thì cắm lại cái buji cho động cơ quay một số vòng để cho nước bẩn nó sục lên, để nó đẩy ra ngoài. Tháo ống nước phía bên dưới để cho ráo bớt nước. Sau đó mình sẽ tháo đến cái ống nước bên trên nối vào két, và tháo hai con bu lông bắt vào khung xe. Lúc tháo ống dưới thì do cái khu vực nó chật hẹp quá không quay được video, nhưng còn tháo cái đai này thì rất đơn giản, dùng kìm kẹp này xong tuốt nó ra thôi. Bây giờ dùng tô vít đẩy dần này rồi xong tuốt cái ống ra. Nó có cái cao su đệm. Trước khi nhấc két nước ra thì ta sẽ phải tháo nốt cái
ống nước nối với bình nước phụ này, rút dây điện của quạt này. Sau đó có nhấp cái ống nước phía bên dưới sang bên cạnh, vì nó gài vào cái quạt nó sẽ khó nhấc ra. Rồi bây giờ hơi bửa nhẹ ra ngoài này, xong rồi nhấc thẳng lên. Quá trình nhấc két nước lên ấy, thì cần phải lưu ý là cái cạnh của cái két nước này nó dễ va vào với cái két dàn nóng của điều hòa. Do đó các bạn phải cẩn thận, không có nó lại bị bẹp mất. Mặc dù mình đã tháo két nước và xả nước ra rồi, nhưng mà thực tế trong cái thân máy nó vẫn đang còn rất nhiều cái nước cũ, mà bây giờ mình thay một cái nước mới thì sẽ phải xả hết cái nước cũ ra. Đấy. Bây giờ mình sẽ gài cái ống này để cho nó chĩa xuống dưới để cho nước nó chảy ra. Làm sao để cho hết được nước ở trong cái thân máy ấy, thì là mình thật sự là nó cũng chưa có kinh nghiệm nhiều về việc này. Đấy. Nếu mà bác thợ nào làm lâu năm thì có thể là cho xin cái comment ở bên dưới video để hướng dẫn mọi người thêm. Còn phương pháp hiện tại bây giờ thì mình sẽ sử dụng thật nhiều cái nước lọc này. Cái nước này là nước lọc từ máy lọc, đã loại trừ rất nhiều được cái tạp chất. Đấy. Mình sẽ đổ liên tục vào cái bình nước phụ, sau đó cho máy chạy để cho đẩy cái nước cũ nó ra. Nước xanh vẫn còn, vẫn phải tiếp tục đổ nước. Thấy nước chảy ra là đã trong rồi các bạn nhé. Đây là can nước mình mới mua. Thì can này có dung tích là 4 lít. Nếu mà bình thường lắp một két nước vào mà đổ vào thì nó không hết đâu. Nên là bây giờ mình muốn đẩy nốt một ít cái nước lọc còn lại ở trong máy ra, thì mình sẽ đổ đầy cái bình nước phụ này, sau đó nổ máy để cho nó đẩy ra. Bây giờ sẽ tháo cái quạt này ra. Chúng ta nên bôi keo vào các cái đầu ống này trước khi hạ két xuống. Bởi vì cho xuống dưới rồi là sẽ rất là khó để mà bôi. Lúc lắp két vào thì chúng ta lưu ý có hai cái thanh cao su, đây cái đệm cao su ở phía bên dưới để cho nó vào cho đúng vị trí nha. Sau khi lắp xong két nước, gắn chặt các cái đầu ống nước, thì mình sẽ dùng cái 3 cái lít nước làm mát còn lại để đổ vào máy. Sau khi hoàn thành cái quá trình thay thế két nước xong thì mình cũng đã chạy thử xe với khoảng cách là 30 km chạy liên tục với điều kiện giữa trưa nắng và với các cái tốc độ khác nhau, thì mình thấy là cái nhiệt độ nước đã ổn định, nó không còn tăng quá như trước nữa. Đây là trạng thái cái kim chỉ đo về nhiệt độ nước
Như trước đây ấy, nếu mà mình chạy mà giữa trưa nắng như ngày hôm nay á, và chạy chỉ cần tốc độ cao lên một tí thôi là nó đã vượt qua cái ngưỡng cái vạch ở giữa đấy. Đấy, nhưng mà bây giờ chạy tốc độ nào đi chăng nữa, chạy nhanh hay chạy chậm thì kim nó đều ở bên dưới cái vạch một chút xíu như thế này. Đấy, như vậy là cái mình đã chữa được xong cái bệnh mà máy bị nóng nước là do cái két, do cái hiệu quả làm mát nó kém. Và mình xin kết thúc video tại đây. Nếu các bạn thấy hay thì